Các bạn đang xem trên tay tôi đó là công tắc pha cốt của dòng xe Mitsubishi Pajero V33V43. Công tắc pha cốt thủ tùng Hoa Việt, chuyên nhập khẩu và phân phối thủ tùng dòng xe Mitsubishi Pajero chính hãng tại thị trường Việt Nam với giá thành cực kỳ cạnh tranh. Đây là công tắc của công tắc pha cốt. Thì trong quá trình mà các bạn lưu thông trên đường thì dẫn đến ngâm ra sau một thời gian dòng xe Pajero nó sẽ bị hỏng, thì dẫn đến là nó sẽ bị hỏng phụ tùng mặt. Các bạn yêu cầu thay thế phụ tùng dòng xe Mitsubishi Pajero.